Chào các bạn, hôm nay kênh Hùng Anh đi qua giới thiệu cho các bạn cái mạch Arduino, mà đây là cái video đầu tiên thì mình muốn giới thiệu về hardware và cái cách mình download cái software để liên kết với nó như thế nào trên máy tính và nạp nhanh một cái chương trình để mình coi cái phần mềm của mình hoạt động hay chưa các bạn ha. Thì những cái này có thể làm những cái dự án nhỏ như là tưới cây, mở cửa hay là tất cứ cái thứ gì mà điều khiển từ xa từ trong nhà mình, thì mình sẽ liên kết với một số cái thiết bị khác. Cái đây các bạn thấy có hai cái mạch Arduino, thì mạch này là gọi là chip dán, khi cái mạch nó hư thì bỏ luôn, còn đây là chip gắn. Thì cái khi mà hư chip thì mình có thể thay. Còn đây là một con Arduino khác, nó tên là Nano, thì nó nhỏ hơn các bạn. Thì đối với những dự án mà làm robot ta hay dùng cái này, hoặc là cần nhỏ gọn thì dùng cái này. Rồi mình qua máy tính để mà mình download chương trình các bạn. Rồi đây là hardware đó các bạn, thì mình sẽ giải thích từ trái qua phải. Đầu tiên là đây là cái chân để mình cắm vô máy tính mình nạp chương trình. Đây là chân nguồn, thì nguồn của nó là nó chấp nhận từ 6 đến 20V các bạn. Rồi ở đây bên ở phía trên đó là một dãy, này là dãy cái gọi là đầu vào digital đó, đầu vào và ra luôn, I/O, thì nó từ số 0 tới 13. Thì những cái chân mà nó có làm dấu ngã này có nghĩa là nó chấp nhận cho mình sử dụng để làm chân phát xung hoặc là nhận xung nha các bạn. Rồi phía dưới này là cái dạng analog, có nghĩa là analog, chân analog có nghĩa là sao, là từ A0 đến A5 nó có 6 cái analog input. Thì cái giá trị này nó biến đổi, có nghĩa là các bạn đưa vô giá trị biến đổi từ 0 đến 5V, các bạn nó nhận được thì nó sẽ đo, nó biết được cho mình. Thì để mình lập trình, ví dụ như các bạn có sensor nhiệt độ, sensor nhiệt độ các bạn nó đưa cái tín hiệu về từ 0 đến 5V chẳng hạn, thì mình nhờ mình đo cái đó mình biết, mình quy đổi ra nhiệt độ đó. Thì còn phía bên đây là nguồn của nó. Ở đây các bạn có thấy là VIN với RAW là nguồn vào, nó giống như cái nguồn chỗ này y chang luôn, các bạn có thể cấp nguồn vào ngay chỗ này ha. Rồi ở đây là 3.3V và 5V đó. Thì bây giờ mình bắt đầu mình qua cái download chương trình. Thì các bạn vô, các bạn đánh cho mình là Arduino IDE download. Rồi các bạn đánh như vậy thì nó sẽ ra cái đường dẫn cho cái trang web của Arduino ha. Rồi khi vô trang web của Arduino thì các bạn chọn cái phần mềm mà mình xài trên máy tính, ví dụ như ở đây là Win 10 hoặc là trước sau Win 10, mình bấm vô. Ở đây mình chết download thôi, nó hỏi mình có donation không thì mình chết download thôi. Rồi mình chỉ đánh email confirm là mình sẽ cứ download thôi, không có vấn đề gì hết. Ở đây mình đã download rồi, thì các bạn khi mà download về, các bạn vô cái chỗ mà các bạn download về đó, các bạn chỉ double click là nó cài ra ha. Rồi bây giờ mình sẽ vô cái phần mềm nó như thế nào để các bạn coi ha. Thì lúc nào các bạn mở phần mềm lên thì nó như thế này, và bắt đầu các bạn coi cái muốn test á, thì các bạn chỉ cần cắm con Arduino, thì mình cắm con Arduino vô cho các bạn. Thì các bạn coi màn hình đây, thì hiện giờ con Arduino này nó có cái đèn nó cháy sáng lên các bạn, đèn nguồn nó đã cháy sáng lên ha. Rồi bây giờ á các bạn vô cho mình là file sample, rồi các bạn vô cái basic và link là một cái phần mềm là chớp tắt cái đèn, cái chân số 13. Thì do cái chân số 13 I/O trên cái mạch Arduino nó có tích hợp sẵn cái đèn, do đó khi mà mình down xuống á, thì nếu mà nó down được và cái đèn số 13 nó chớp tắt, có nghĩa là phần mềm mình ok đó. Thì bây giờ mở cái chương trình lên này các bạn. Thì đầu tiên là các bạn vô tool, các bạn chọn cho mình cái bo là các bạn xài bo gì nha các bạn. Vô tool rồi vô bo, thì mình chọn là bo Arduino vậy các bạn. Đây, bo Arduino Uno đó, mình chọn. Thứ hai đó là mình chọn cái bọt là bọt, thì nó COM 6, thì nó nhận luôn rồi các bạn. Trong trường hợp mà các bạn không nhận thì các bạn sẽ dò coi cái COM của mình là COM mấy, rồi các bạn chọn thì nó đã xong. Thì các bạn cứ download xuống. Ok, các bạn coi ở trên màn hình là ha, nó download, nó đang chớp rồi, nó đang download vậy đó. Khi mà nếu mà nó download xong thì nó báo thôi. Nó đang compile trước, nó compile có nghĩa là nó kiểm tra coi chương trình có vấn đề gì không. Thì khi mà kiểm tra không có vấn đề gì, nó báo cho mình, nó sẽ download. Thì giờ nó chỉ đang compile thôi các bạn. Lần đầu tiên thì nó hơi chậm nha các bạn. Rồi nó compile xong thì mình coi là cái chân số 13 nó đang chớp rồi các bạn. Mà cái cách phân bố của cái chương trình nó có 3 phần. Phần đầu tiên không có gì hết ha. Phần thứ hai là phần setup, mình sẽ viết cái chương trình mình setup vô đây, có nghĩa là cái chương trình nó chỉ chạy phần setup này lần đầu tiên thôi, xong rồi nó bỏ qua thì nó bắt đầu nó chạy cái phần lớp, có nghĩa là nó lớp vòng vòng. Thì cái chương trình chính nó nằm đây. Thì đầu tiên mình viết giống vậy cho các bạn coi. Thì đầu tiên các bạn khai báo một cái biến ha. Cái biến mình đặt tên là led luôn, thì nó thay cái chân số 13 đó. Chỉ có vậy thôi các bạn. Mình khai báo ha. Rồi xong rồi cái setup rồi mình phải setup cho nó là cái pin này là in out đó, tại mình nó có pin mode các bạn ha. Led là output, phải viết lớn nha các bạn.
Rồi phía sau là cái dấu phẩy, do đó các bạn phải coi lại cho mình là phần cách viết chương trình C ha, nhưng mà các bạn có thể theo dõi mình thì các bạn sẽ hiểu cái cách làm thôi. Digital Drive các bạn. Nó viết phải đúng tiếng Anh vậy thì nó sẽ hiểu các bạn. Mình left này, mình cho nó lên một. Đó. Đó, mình cho nó lên một trước, cái dấu phẩy theo, rồi sau đó là mình delay các bạn, 1.000 đi. Rồi, rồi sau đó là mình cho nó xuống không, và mình cho nó delay tiếp vậy thôi. Đó. Rồi cái này là cho nó xuống không. Đó, vậy viên chương trình nó chỉ có vậy thôi các bạn. Rồi mình combine, mình đao xuống, mình combine cho nó ok, mình bấm nút này có nghĩa là combine để kiểm tra chương trình có cái gì sai không. Nếu không có sai thì mình sẽ đao nó xuống các bạn ha. Để đây nó báo mình là sai thì nó báo là cái giá trị in chứ không phải là đi, mà đánh đánh sai là chính tả các bạn ha. Rồi mình combine lại. Đó, các bạn sẽ thấy khi mà mình đánh nó sẽ sai là chính tả, nó sẽ báo cho mình chỉ sửa nhanh lắm. Rồi nó ok thì mình download xuống. Rồi nó download xong rồi đó các bạn. Thì mình coi cái đó, bây giờ nó sẽ chậm hơn. Thì cái chương trình nó chỉ gọn vậy thôi các bạn ha. Thì tới đây mình cũng xin hết, và cái video sau mình sẽ hướng dẫn các bạn sử dụng con Arduino này liên kết với lại một cái biến trở để mà mình lấy cái giá trị biến trở đó là mình quy đổi là cái số mà mình tính ở trong cái công processor ha các bạn. Rồi nhờ các bạn subscribe kênh để mà không có bỏ lỡ những cái video kế tiếp của mình theo cái chương trình Arduino này các bạn. Rồi mình xin cảm ơn.